Hi guys, warmly welcome you all with the English lesson for grade 12 today. It's my great pleasure to be here to share the content of the lesson. Hope you all be useful and enjoyable. Xin chào tất cả các em, chào mừng các em đến với bài học tiếng Anh ngày hôm nay. Cô rất vui khi được đồng hành và chia sẻ với các em về nội dung bài học. Hy vọng bài học của chúng ta thật là thú vị và bổ ích. Okay, now before we have the new lesson, now look at the TV and answer some my question. Now the first question, what do you usually do in your free time? Yes, maybe you like watching TV, you like playing football, or you like listening to music. And another question, do you like reading books in your free time? Yes, I myself like reading books. Now everybody, look at the pictures and tell me what kinds of books. Okay. Now the first picture. Yes, this novel. The second picture. Yes, comic. And another picture. Yes, science fiction. Another picture. Romeo and Juliet is romance. Yes, it's scrap. And another. Yes, biography. And Harry Potter is fiction. There are many kinds of books. So, today, we read about books. How many ways of reading books? Vậy hôm nay cô sẽ giúp các em tìm hiểu về nội dung bài đọc. Books. Có bao nhiêu cách đọc sách và lợi ích của việc đọc sách như thế nào? Before we read the reading passage, I give you some vocabulary. Okay. Now, look at the first picture. Now, what is she doing? Yes, she is tasting the fruit. To taste. Now, repeat after me. Taste. Taste ở đây có nghĩa là nếm thức ăn. Okay. Now look at another picture. Okay. Now to taste book. What does this mean? To taste book means dip into a book and read bits here and there. But taste book ở đây có nghĩa là chúng ta đọc, lướt qua. Now another word. Now look at the picture. What is the bird doing? Yes, swallow. Now repeat after me, swallow. Swallow có nghĩa là nuốt thức ăn. To swallow a book means read all at the time. But to swallow a book có nghĩa là đọc ngốn ngáo. Okay, another word. Now look at the picture. What is the baby doing? The baby is chewing the food. And another word, digest. So, what does this mean, chew and digest? Vậy cụm từ chew and digest ở đây có nghĩa là nhai và tiêu hóa thức ăn. Okay, now look at another picture. Do the student read quickly? No, they read slowly. And do they read books carefully? Yes, they read books carefully. Okay, so read slowly and carefully means chew and digest a book. Vậy, đọc theo kiểu mà nhai và tiêu hóa
một quyển sách có nghĩa là đọc và suy ngẫm. Okay, another word. Now look at two pictures and look at the example. Now these books are so interesting that they can't put them down. Chúng ta cùng nhau quan sát bức tranh và ví dụ. Vậy những quyển sách này quá thú vị đến nỗi mà các em học sinh không thể đặt chúng xuống được. Vậy chúng ta có một cụm từ hard to put down. And the antonym is hard to pick up again. Okay. Now look at all these words and repeat after me. To taste, taste. Swallow, swallow. To and digest, to and digest. Hard to pick up, hard to put down. Okay, now everybody close your notebook and look at each picture and say the word out. Okay, the first picture. Yes, swallow. Another picture. This is the phrase. Yes, hard to put down. And the antonym of this phrase. Yes, hard to pick up again. Another picture. Yes, taste. Okay, digest. And the last picture. Choose. Okay. Now, there are many kinds of reading books. And according to Francis Bacon, say that some books are to be tasted, some books are to be tasted, others to be swallowed, and some feel to be true and digested. Okay. Now, before you read the passage, now everybody look at the TV and you can tell me which sentence is true or false. Bây giờ trước khi chúng ta đọc nội dung của bài đọc thì chúng ta cùng nhau quan sát 5 câu trên màn hình và chúng ta dự đoán mỗi câu đúng hay sai, và chúng ta nếu như sai thì chúng ta sẽ dự đoán sai ở vị trí nào. Okay, number 1. Francis Bacon advised you to read different types of books in the same ways. Vậy đối với câu số 1 thì ông Francis Bacon khuyên bạn là hãy đọc nhiều loại sách khác nhau với cùng một cách đọc. Vậy từ có khả năng sai trong câu này sẽ là the same ways, maybe different ways. Number 2, when you take a book, you read it carefully from the beginning to the end. Vậy trong câu số 2, khi bạn đọc một quyển sách, đọc lướt qua một quyển sách, thì bạn đọc nó một cách cẩn thận từ đầu đến cuối. Và từ có khả năng sai đó là read it carefully from the beginning to the end. Number 3, you can swallow a book when you find a good story and you have time to enjoy it. Vậy bạn có thể đọc ngốn ngáo một quyển sách khi mà bạn tìm thấy một quyển sách hay và có thời gian để thưởng thức nó. Vậy, từ có khả năng sai đó là to find a good story and have time to enjoy it. Number 4, books with good stories are often described as hard to put down. Vậy sách mà có những câu chuyện hay thì thường được xem là khó có thể đặt chúng xuống được. Và cụm từ có khả năng sai là good story and hard to put down. Okay, number 5. Television has replaced books altogether. TV thì có thể thay thế cho sách hoàn toàn. Vậy, cụm từ có khả năng sai đó là has replaced. Maybe hasn't replaced. Okay.
Now, everybody open your book and read silently in 2 minutes and answer the sentences true or false and find out the evidence. Bây giờ chúng ta mở sách ra và đọc đoạn văn trong vòng 2 phút, đọc thầm. Và sau đó chúng ta sẽ trả lời các câu sau xem là đúng hay là sai. Nếu sai chúng ta tìm dẫn chứng và sửa lại. Now look at number 1. Francis Bacon advised you to read different types of books in the same way. Now you look at the paragraph 1, line 5. And the evidence, this good advice show how is it possible to read different types of books in different ways, not the same ways. So, number 1 is false. In the different ways, not the same. Okay, number 2. When you take a book, you read it carefully from the beginning to the end. True or false? Okay, now come back. The paragraph 1, like 6 and like 7, that you underline in your book. Chúng ta cùng nhau quay lại đoạn số 1, dòng 6 và dòng 7. Chúng ta dùng bút chì để gạch các dẫn chứng. Now look at here. Is it enough to deep into it and read this here and there? In the word, this is taking. Vậy, taking, đọc lướt qua, ở đây có nghĩa là đọc, qua loa và đọc. Chỗ này một chút, chỗ kia một chút. Okay, so number 2. Read it carefully is wrong. Yeah, it's false. When you taste a book, you dip into it and read bits here and there. Okay, number 3. When you swallow a book, you find out a good story and have time to enjoy it. Vậy bạn có thể đọc ngốn ngáo một quyển sách khi bạn tìm thấy một mẫu chuyện hay và có thời gian để đọc đó. Chúng ta cùng nhau quay lại đoạn số 2, dòng 1-2. Imagine that you have a found good story and what even more important, the time to enjoy it. Và hãy tưởng tượng rằng là bạn tìm thấy một mẫu chuyện hay và quan trọng hơn là có thời gian để thưởng thức. Vậy đọc như vậy được gọi là swallowing. Okay, number 3 is 2. Okay, look at number 4. Books with good stories are often described as hard to put down. Okay, now come back. The paragraph 2, line 4, 5, and 6, and underline, it's so good, I can't put it down. It means hard to put down. So, number 4, is it 2, right? Okay, and the last one. Television has replaced books altogether. Do you think so? Okay, now look at the paragraph 4 and line 4. Yes, but in fact, television has not killed reading. Vậy nhưng trên thực tế thì TV vẫn không hề giết chết đi việc đọc. Okay, now, number 5 is true or false? Yes, it is false. Hasn't replaced. Now you test no. Now we change another activity. Task 3. Choose the best answer for the following sentences. Okay, look at number 1. From number 1 to number 5. And you read silently again and do this exercise. Okay, number 1.
According to the passage, how many ways of reading books are there? Okay, there are 3 ways. Now you look at paragraph 1, line 2 and 3. Yes, according to Francis Bacon, there are 3 ways of reading. The first is tasting, the second is swallowing, and the last one is chewing and digesting. Theo như nội dung trong đoạn số 1, dòng 23 thì có 3 cách đọc sách. Đọc theo kiểu đọc qua loa, đọc ngốn ngáo và đọc và suy ngẫm. Okay, now look at number 2. What should you do before starting to read a book carefully? Yes. Vậy bạn nên làm gì trước khi bắt đầu đọc một quyển sách một cách cẩn thận? Phương án A. Don't need to read the first page. Không cần phải đọc những trang đầu tiên. Check that it's not too difficult. Kiểm tra rằng là nó không có quá khó. C. Read it too slowly. Đọc nó một cách chậm chạp. D. Read it too quickly. Đọc nó nhanh. Okay, now look at paragraph 3, line 3 and line 4. Ok, bây giờ tất cả các em nhìn vào sách giáo khoa đoạn 3, dòng 34. Chúng ta sẽ theo dõi và thấy được thông tin. Before starting to read a book carefully, check that it's not too difficult. B is the correct answer. Now we change number 3. The phrase to and digest in the paragraph 3 is closed in meaning to. Và theo như cụm từ to and digest ở trong đoạn số 3 thì có nghĩa là gì? Vậy cái này trong phần từ vựng cô đã giới thiệu với các em nghĩa của từng cách đọc. A. Reading bits here and there. Vậy đọc một chỗ này một chút, chỗ kia một chút thì đọc đó được gọi là tasting. B. Reading quickly. No. Reading all at a time. Vậy đọc ngốn ngáo, swallowing. And D. Read slowly and carefully. It means to and digest a book. Vậy chúng ta cùng nhau quan sát dòng 1, 2, đoạn số 3. Chúng ta sẽ thấy thông tin to and digest means reading slowly and carefully. Okay, now we change number 4. According to the passage, which of the following is not true? Đây là những câu hỏi luôn luôn xuất hiện trong các đoạn văn trong đề thi Trung học phổ thông quốc gia. Nên các em phải tập trung chú ý để làm bài tập này cho tốt. According to the passage, which of the following is not true? Theo như đoạn văn thì phương án nào sau đây là không đúng? You can swallow a book when you find a good story and have time to enjoy it. Yet, in paragraph 2, line 1 and 2, bạn có thể đọc ngốn ngáo một quyển sách khi bạn tìm thấy một mẫu chuyện hay và có thời gian để thưởng thức. Vậy trong đoạn số 2 dòng 1-2 chúng ta thấy thông tin này. B. Books are the cheap way to get information and entertainment. Now look at paragraph 4 and line 6. Trong đoạn số 4 dòng 6 thì chúng ta thấy đọc sách là một cách rẻ để chúng ta lấy thông tin và giải trí. Now C. When you take a book, you read it carefully from the beginning to the end. Now, khi mà bạn đọc lướt qua một cuốn sách thì bạn đọc nó một cách cẩn thận từ đầu đến cuối quyển sách. Vậy theo như thông tin trong phần true false statement, đây là phương án sai. Chúng ta cùng nhau tiếp tục đến với phương án D. Books are the wonderful source of knowledge and pleasure.
Vậy thông tin của phương án D nằm trong đoạn số 4 và dòng 8. Vậy đây là một thông tin đúng. Vậy đáp án của câu số 4 sẽ là when you take book, you read it carefully from the beginning to the end, not read carefully. Okay? And number 5. Which of the following is the main topic of the passage? Okay, A. The benefits of keeping books at home. B. The ways and the benefits of reading books. C. The ways of reading books. D. The advantages of reading books. Và nội dung chính của bài học là nội dung chính của bài đọc là nội dung bao quát toàn bài đọc. Vậy chúng ta thấy được B sẽ là đáp án của câu số 5. Now everybody close your book and notebook please. Don't look at anything. Right? And now complete the chart with the information from the passage which you have learned. Okay. Now look at the TV. There are 3 ways of reading. What are they? Yes, first is tasting. 2. Swallowing. And Truyen and digesting. Vậy, có 3 cách để đọc sách. Theo như Francis Bacon, đọc theo kiểu đọc lướt qua, đọc ngốn ngáo và đọc và nghiền ngẫm. Now, what are the advantages of television? Now, what are the advantages of television and the advantages of books? Yeah, television brings information and story with color, picture, and action. And books are the cheap ways to get information and entertainment. And books we can keep forever. And books we can read many times. In fact, TV has not killed reading. Và lợi ích của TV là gì các em? TV có thể mang đến cho chúng ta những thông tin, những câu chuyện với hình ảnh, màu sắc và hành động. Còn lợi ích của sách là gì? Sách là một cách rẻ để chúng ta lấy thông tin và giải trí. Sách chúng ta có thể giữ mãi mãi và chúng ta đọc đi đọc lại rất là nhiều lần. Nhưng trên thực tế thì TV vẫn không hề giết chết được cái việc đọc. Và đây là nội dung của bài đọc ngày hôm nay. Cô hy vọng rằng với cái biểu đồ này chúng ta về có thể tóm tắt lại nội dung bài đọc. Và chúng ta ghi bài tập về nhà, học tất cả từ vựng trong bài đọc. Tóm tắt lại nội dung của bài đọc dựa vào biểu đồ. Tìm thêm một số từ vựng liên quan đến chủ đề về sách. Bài học của chúng ta đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các em đã chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.